Điều gì diễn ra nếu như anh em làm tốt và theo thời gian anh em nhân cái tài khoản lên, có thể là ban đầu là 10.000 đô la, đến một lúc tài khoản của anh em sẽ là 100.000 đô la, và đến một lúc nào đấy anh em tài khoản của anh em sẽ là 500.000 đô la, thì đấy nó chính là quy mô. Nhắc công thức này xong tôi sẽ kể cho một câu chuyện liên quan đến công thức này mà mới xuất hiện, người ta mới áp dụng vào một cái mô hình kinh doanh cách đây có khoảng đôi năm gần đây thôi. Tiền nó đến từ đâu? Nó bằng giá trị nhân với quy mô, xong đó là nhân với thời gian. Cái tư duy này cực kỳ quan trọng. Giá trị ở đây là nghĩa là làm cái gì là nó phải tạo ra được giá trị, và cái giá trị đấy theo thời gian nó phải chuyển thể được thành tiền. Và làm cái gì, cái quy mô đấy nó phải nâng được theo thời gian. Theo thời gian là quy mô nó mở rộng ra. Và những cái công việc đấy nó phải sống cùng với năm tháng. Ở đây tôi muốn nói là tại sao lại phải là quy trình. Đây, cái liên quan đến đây là 1, đây là 2 và đây là 3. Thì cái này nó liên quan đến quy trình. Quy trình ở đây thì nó mới là gì? Nó mới mở rộng được. Quy trình thì nó mới nhân rộng được quy mô. Những gì bạn làm bạn phải đóng gói được thành quy trình. Đóng gói được thành quy trình xong bạn phải đào tạo được cho người khác kế nhiệm làm được tiếp. Thì lúc đấy mới là thay vì một mình làm, thì lúc đấy lại sẽ có 2 người làm, 3 người làm, 10 người làm, 20 người làm và hàng trăm người làm, hàng nghìn người làm, thì quy mô nó mới tăng. Đây, câu chuyện này nhãn tiền luôn này. Chúng ta tất cả anh em mình ở đây đều biết là tập đoàn Vingroup đúng không ạ? Tất cả chúng ta ở đây đều biết là hãng xe điện VinFast đúng không ạ? Thế vậy lúc bắt đầu mới ra thì niềm tin của khách hàng dành cho chưa cao. Và bằng cái cách rất là thông minh của chủ tịch tập đoàn là họ đã thành lập ra một công ty SM Xanh, công ty taxi ấy. Thì các bạn tưởng tượng là như này, cái hãng xe điện đấy nó có khoảng 13.000 cái xe hơi. 13.000 xe hơi, anh chị em thử tính bài toán anh nhé. Đấy nó liên quan đến quy mô, đấy tôi đang nói chuyện với anh em là quy mô. Đây quy mô. Đấy. Tôi tính đơn giản thôi, mỗi một năm, mỗi một xe tạo ra được khoảng 500 triệu doanh thu. Làm được không? Khả thi đúng không nào? 500 triệu doanh thu cho 365 ngày thì mỗi ngày có loanh quanh khoảng hơn 1 triệu thôi. Hoàn toàn khả thi. Đấy, thì tôi cứ tạm coi là mỗi một ngày tạo ra 1 triệu doanh thu đi. Thì một năm nó có ra khoảng 365 triệu. Tôi cứ làm tròn là 400 triệu đi, cho nó dễ. Được không? 400 triệu anh em nhân với 13.000 xe cho tôi cái. Là bằng bao nhiêu nghìn tỷ? 5.200 tỷ đúng không? Anh em thấy không? Tạo ra một cái sân nó được mấy việc này. Anh em nghe này. Bắt đầu đọc về đến tư duy tài chính này. Khi mà thành lập ra một cái hãng xe taxi đấy thì nó tạo ra được dòng tiền. Nó tạo ra được dòng tiền, đó là cái về mục tiêu tài chính. Nhưng cái trên hết nó là cái nhận diện thương hiệu. Đi đường ai nhìn thấy xe điện, ai nhìn thấy xe điện. Đấy, mười mấy nghìn xe là rất là nhiều ở những cái tỉnh thành lớn Hà Nội, Hồ Chí Minh là nhìn thấy liên tục ấy. Thế vậy là nó được một mũi tên nó bắn trúng là bao nhiêu đích? Cái đích đầu tiên là phải nhận diện thương hiệu, tăng niềm tin tiêu dùng lên. Cái đích thứ hai là liên quan đến mục tiêu tài chính. Mục tiêu tài chính là gì? Cái hãng xe đấy nó sẽ tạo ra dòng tiền. Đấy. Thế vậy là một cái thứ ba là hãng xe hơi VinFast lại bán được xe. VinFast tôi tin chắc chắn là cái mô hình đấy là họ sẽ mang đi khắp tất cả các nơi trên thế giới. Và cái app SM Xanh nó sẽ trở thành như app Grab và như app Uber bây giờ. Bởi vì là khi họ mở một thị trường mới, như là gần đây là họ mở thị trường Indonesia, và hãng xe điện chắc chắn là sẽ bán ở Indonesia. Bên đấy là tay lái ngược so với Việt Nam. Thế là họ sẽ phải sản xuất cái tay lái ngược. Họ bán ở bên đấy xong họ cũng lại có SM Indonesia. Và cái mô hình đấy liên tục được ra đời thì hãng VinFast ở nước sở tại đó lại bán được cho xe cho cái hãng taxi đó. Thì ngay lập tức là gì? Là cái số lượng xe bán ra đã được nổi top lên rồi này. Cái thứ hai, nó hay ở chỗ là khi mà người ta thành lập cái doanh nghiệp taxi đấy thì người ta mua xe của VinFast không phải bằng tiền tươi thấp thuật đâu anh em. Là người ta lên dự án kinh doanh, người ta vay tiền vốn từ ngân hàng. Người ta dùng tiền một phần tỷ trọng thôi. Còn lại tiền là sẽ có một cái ngân hàng nào đấy tài trợ cho taxi xanh để lấy tiền đấy trả tiền cho VinFast. Đấy. Và bằng cách đấy thì là người ta lấy thêm được tiền từ ngân hàng ra để đưa vào doanh nghiệp của họ. Và hàng thì chuyển từ VinFast sang SM Xanh. SM Xanh thì lại là tạo công ăn việc làm cho 13.000 người. 13.000 người đấy lại đi làm liên tục hàng ngày và tạo ra doanh thu cho SM. Anh em thấy cái câu chuyện bài toán quy mô chưa? Bài toán quy mô ở đây chưa? Đấy. Thế vậy là một taxi non trẻ, một cái hãng taxi non trẻ ra đời phát là có 13.000 xe. Trong khi đó là những cái hãng taxi già hàng mấy chục năm cũng chỉ có 1-2 nghìn xe thôi. Cái câu chuyện đây là gì? Quy mô. Đúng không ạ? Thế vậy là
Ở đây tôi quay trở lại với bài của chúng ta ở đây. Có thể lúc bắt đầu anh em mình học, anh em mình mới chỉ làm một cái tài khoản test đầu tư loanh quanh vài nghìn đô la thôi, một vài nghìn, 3, 4, 5 nghìn, cùng lắm là chục nghìn đô la thôi. Điều gì diễn ra nếu như anh em làm tốt và theo thời gian anh em nhân cái tài khoản lên, có thể là ban đầu là 10.000 đô la, đến một lúc tài khoản của anh em sẽ là 100.000 đô la, và đến một lúc nào đấy anh em tài khoản của anh em sẽ là 500.000 đô la. Thì đấy nó chính là quy mô. Và khi chúng ta học ở đây để chúng ta làm nó thành một cái hệ thống, thành một cái quy trình, và quy trình này được vận hành trơn tru từ cái cấp độ nhỏ là từ vài nghìn đô la đến chục nghìn đô la, đến 20.000 đô la, đến 100.000 đô la, đến 500.000 đô la, hoặc thậm chí là cả triệu đô la. Đấy, như học viên club ở những khóa trước đã báo cáo với tôi là có những bạn ấy đến bây giờ quản lý cái quỹ cả hàng 1,5 triệu, 2 triệu đô la, hơn 1 triệu đô la. Ở một cái rất là đơn giản, đó là gì? Khi người ta đi làm như thế này đủ lâu, có quy trình làm việc và sẵn sàng có rất nhiều người muốn hợp tác làm ăn với mình. Mình có kiến thức, mình chứng minh được cái kiến thức của mình hữu dụng. Nó chính là cái ô giá trị. Đấy. Cái này đâu phải có lịch sử theo năm tháng. Sau đó sẽ có một ai đấy hợp tác với chúng ta để tăng quy mô vốn lên. Và hai bên làm việc với nhau, có thể là một cái hợp tác 3 năm hoặc 5 năm. Thì sau đấy là những cái phần lợi, tức lợi nhuận đến từ cái hợp tác đấy, làm cho cái giá trị của bản thân mình tăng lên, vốn liếng tăng lên. Và vòng quay hết 5 năm vòng quay hợp tác đấy, đến 5 năm tiếp theo thì mình không phải là mình nữa rồi, mình lúc đấy là trở thành một con người mới hoàn toàn. Cho nên là mọi thứ làm nó phải có tính kế thừa như vậy. Thì cái bài toán quy mô nó rất là quan trọng. Ở trong kinh doanh nó cũng thế, ở trong đầu tư nó cũng vậy. Và đầu tư hay kinh doanh thì nó chỉ là khác nhau ở cái cách thức vận hành, còn bản chất nó vẫn là làm về dòng tiền, làm về tiền bạc thôi. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.